Phạm Nhân Tu Tiên tập 184. Thung lũng thiên đài sụp đổ, Hàn lão ma nhập cuộc trụy Ma Cốc và đại cục của Ngụy Vô Nhai. Mở đầu tập 184 của Phạm Nhân Tu Tiên, mạch truyện trực tiếp ném người xem vào một bầu không khí nghẹt thở bằng một tin dữ chấn động: thung lũng thiên đài đã hoàn toàn thất thủ. Phòng tuyến đầu tiên bảo vệ bờ cõi thiên nam của Cửu Quốc Minh đã bị liên quân Mộ Lan xé toạc hoàn toàn. Song song với tiếng khói lửa ngập trời nơi biên cảnh, tập phim này còn mở ra một ván cờ đấu trí vô cùng căng thẳng ở cả tiền tuyến lẫn hậu phương. Ngay bây giờ, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút mổ xẻ những chi tiết cốt lõi và các quân bài ẩn giấu trong tập phim cực kỳ quan trọng này nhé. Nhiều khán giả theo dõi phim có lẽ sẽ hoài nghi tại sao một trấn biên ải trọng yếu, sở hữu hộ sơn đại trận vững chắc và được trấn giữ bởi tu sĩ Nguyên Anh Kỳ như Bạch Vân Hạc lại có thể sụp đổ nhanh chóng đến thế. Thực tế, nguyên nhân cốt lõi không nằm ở thực lực của quân phòng thủ, mà là hệ quả từ sự chèn ép tàn nhẫn của cả thù trong lẫn giặc ngoài. Về đối ngoại, sức ép từ liên quân Mộc Lan, tứ đại thần sư Mộc Lan dẫn dắt liên quân tiến công với thế trận sấm sét. Những con chiến thú khổng lồ hung hãn dẫm nát sơn môn, đi kèm với bí thuật hệ hỏa đặc thù của các pháp sĩ lão luyện. Bí thuật này khắc chế hoàn hảo hộ sơn đại trận của Thiên Đài Cốc, khiến trận pháp bị hóa giải từng tầng một cách vô vọng. Lời tuyên bố ngạo mạn bọ ngựa đá xe, thật không biết tự lượng sức mình đã lột tả sự tàn khốc của trận chiến này. Về đối nội, sự chia rẽ của các tông môn thiên nam, đây chính là đỉnh điểm của sự châm biếm. Ngày thường, khi có tài nguyên hay bí cảnh cần tranh đoạt, các đại tông môn thiên nam đều tranh nhau lao lên trước, miệng luôn tự xưng là danh môn chính đạo, cao nhân cự phách. Thế nhưng khi quốc phá ra vòng cận kề, tất cả bỗng chốc câm như hến, rụt đầu rụt đuôi vì không muốn tiêu hao sinh lực của tông môn mình, viện binh trì hoãn để thăm dò tình thế, tài nguyên tiếp tế bị cắt xén nghiêm trọng. Sự cô lập không có viện trợ đã ép Bạch Vân Hạc vào thế đơn thương độc mã, buộc phải bỏ trận địa để bảo toàn lực lượng, rút chạy về tuyến phòng thủ Hoàng Long Sơn. Ngay khi quân tình khẩn cấp truyền về Điền Thiên Thành, Cửu Quốc Minh đã hỏa tốc triệu tập cuộc họp tác chiến gồm các đại lão Nguyên Anh Kỳ. Tại đại điện, bầu không khí không có lấy một chút đồng lòng, chỉ toàn là ngờ vực, khái khỉa và đổ lỗi lẫn nhau. Sự xuất hiện của lệnh Hồ Lão Tổ tại hội trường, dù Yểm Nguyệt Tông chưa chính thức gia nhập Cửu Quốc Minh, cũng báo hiệu rằng ngay cả các thế lực trung lập giờ đây cũng không thể đứng ngoài vòng xoáy chiến tranh, bản đồ thế lực thiên nam chuẩn bị đón nhận một đợt cải tổ đẫm máu. Trong lúc nghị hội đang lục đục kéo bè cánh, câu hỏi lớn nhất được đặt ra là đệ nhất cường giả thiên nam Ngụy Vô Nhai rốt cuộc đang ở đâu? Việc vị minh chủ Nguyên Anh hậu kỳ đỉnh phong này biến mất không tăm hơi ngay trước thềm đại chiến khiến không ít trưởng lão thầm suy đoán ông ta đã lâm trận bỏ chạy, thậm chí nghi ngờ ông ta đang chuẩn bị đường lui riêng cho mình. Thế nhưng, sự thật đằng sau hành tung bí ẩn của Ngụy Vô Nhai lại hoàn toàn ngược lại. Ông ta đơn độc đi đến Vô Biên Hải, nơi ma khí ăn mòn dữ dội, là vì hai mưu đồ chiến lược cực kỳ vĩ đại. Luyện chế độc trận nghênh địch, Ngụy Vô Nhai chủ tu phúc thi độc công. Để đối phó với đại quân tràn ngập của Mộc Lan, ông ta cần thu thập các loại độc tố cực hạn từ hải thú và thiên tài địa bảo độc môn tại Vô Biên Hải nhằm luyện chế độc trận quy mô lớn cùng độc lôi. Trấn áp cổ tỏa ma hải nhãn, dưới đáy sâu Vô Biên Hải có một trận nhãn phong ấn vô số hải yêu cao dai cùng tàn hồn cổ ma từ thời thượng cổ. Lúc này, phong ấn đang rạn nứt dữ dội, đây là mối họa diệt thế còn khủng khiếp hơn cả quân Mộ Lan, nếu để phong ấn vỡ vụn, ma khí sẽ nuốt chửng toàn bộ thiên nam. Chỉ có người có tu vi đỉnh phong và thần thức vượt trội như Ngụy Vô Nhai mới có thể ngạnh kháng ma khí, độc trấn trận nhãn. Nếu ông ta rời đi cứu viện tiền tuyến quá sớm, hậu phương thiên nam sẽ lập tức bị hủy diệt. Hành động lánh xa chiến trường của Ngụy Vô Nhai còn là một nước đi chiến thuật sâu sắc. Ông biết rõ nội bộ Cửu Quốc Minh lòng người rời rạc, có kẻ thậm chí còn âm thầm cấu kết với quân Mộ Lan. Việc ẩn mình giúp ông bảo toàn trọn vẹn chiến lực đỉnh phong, tránh bị tiêu hao vô ích trước các thần sư Mộ Lan. Ông đang chờ đợi thời cơ chín muồi, khi quân chủ lực Mộ Lan sa lầy tại phòng tuyến Hoàng Long Sơn, ông sẽ mang theo toàn bộ chiến lực hoàn mỹ trở về chi viện, dùng sấm sét lôi đình xoay chuyển cục diện. Đồng thời, tận dụng ma khí tại đây để tìm kiếm cơ duyên đột phá bình cảnh tiến lên cảnh giới hóa thần, chìa khóa duy nhất giúp thiên nam thái bình lâu dài. Trong khi tiền tuyến đang dầu sôi lửa bỏng, thì tại hậu phương, một cuộc kỳ phùng địch thủ đầy kịch tính khác cũng đang diễn ra giữa Hàn Lập và đại trưởng lão Nguyên Anh Kỳ của Thiên Cực Môn Lỗ Vệ Anh. Trải qua những biến cố trước đó, Hàn Lập đã đi trước một bước khi thu phục thành công huyết ma kiếm, tích lũy đủ bộ âm dương lưỡng nghi hoàn. Bằng việc dùng tích tà thần lôi áp chế ma tính của khí linh, hắn triệt để thoát khỏi tình thế quẫn bách bị các lộ cường giả vây quét, nắm giữ trong tay những con bài tẩy phòng ngự và công kích vô cùng bá đạo. Lỗ Vệ Anh chủ động tìm đến tận cửa bái phỏng Hàn Lập, mở miệng bằng lời thoại đầy ẩn ý. Lão hủ Lỗ Vệ Anh, chuyến này tới đây thực sự có chuyện muốn cầu xin Hàn đạo hữu, biết đâu chừng đối với đạo hữu mà nói, đây lại là một cơ duyên lớn. Nhìn bên ngoài, đây tưởng như là một mối quan hệ nhờ vả thông thường, nhưng thực chất lại ẩn chứa toan tính thâm sâu được giật dây bởi chí dao của ông ta, Nam Lũng Hầu.
Cả Lỗ Vệ Anh và Nam Lũng Hầu đều đã sắp cạn kiệt thọ nguyên, cả đời bị kẹt ở nghẽn cổ trai Nguyên Anh Trung Kỳ. Cơ duyên duy nhất để họ đột phá và kéo dài mạng sống chính là Trụy Ma Cốc, cấm địa thượng cổ vô cùng hiểm trở. Trước đó, việc Bạch Thư Quân cố tình khiêu khích Mộ Phái Linh thực chất là màn kịch được dựng lên để dò xét thực lực chiến đấu thực sự của một Nguyên Anh mới thăng cấp như Hàn Lập. Trụy Ma Cốc có 2 thử thách khắc nghiệt mà 9 phần 10 cường giả Nguyên Anh đều phải chùn bước. Thứ nhất là Bắc Cực Nguyên Quang sắc bén lạnh, buốt thấu xương ngay cửa cốc, chỉ có Lưỡng Nghi Hoàn trong tay Hàn Lập mới có thể phòng ngự hoàn mỹ. Thứ hai là bảo tàng cốt lõi được trấn giữ bởi hỏa thiềm thú cực mạnh mà Càn Lam Băng Diễm của Hàn Lập lại là khắc tinh trời sinh của nó. Chính vì vậy, họ buộc phải chọn mặt gửi vàng, phái Lỗ Vệ Anh đến giả vờ kết giao, một mặt để dò xét 2 chí bảo Lưỡng Nghi Hoàn và Huyết Ma Kiếm, mặt khác tinh kế lôi kéo Hàn Lập lập đội tiến vào Trụy Ma Cốc để làm bia đỡ đạn dò đường. Đối mặt với lời mời béo bở này, Hàn Lập bề ngoài vẫn ứng phó bình tĩnh, nhưng sâu trong ánh mắt luôn giữ sự cảnh giác cực độ. Quy tắc sinh tồn của hắn luôn là gặp chuyện chừa lại 3 phần, không bao giờ tin vào sự ban ơn của người lạ. Hắn thừa hiểu trên đời không có bữa ăn nào miễn phí, cơ duyên trong miệng đối phương thì có đến 8-9 là cái bẫy rồi. Tuy nhiên, với việc nắm giữ Tích Tà Thần Lôi, Huyết Ma Kiếm đã bị trấn áp, thân pháp di chuyển tức thời cùng đàn phệ kim trùng khổng lồ, thứ khiến ngay cả tứ đại thần sư Mộ Lan cũng phải kiêng dè và liệt Hàn Lập vào danh sách mục tiêu trọng điểm cần tiêu diệt. Hàn Lập hoàn toàn tự tin có thể tự bảo vệ mình và tương kế tự kế. Chuyến thám hiểm Trụy Ma Cốc tưởng chừng bị động này thực chất lại là bước đệm then chốt giúp tu vi của hắn tăng vọt sau này. Tại đây, hắn sẽ có một đợt thu hoạch vượt xa tưởng tượng, đoạt yêu đan của hỏa thiềm thú, thu thập thiên tài địa bảo đỉnh cấp vạn niên hỏa linh cao để bù đắp thọ nguyên, gom lượng linh thạch khổng lồ của cổ tu sĩ, đan phương cao dài và nguyên liệu chế tác khôi lỗi quý hiếm. Chuyến đi này cũng giúp hắn thu thập đủ bộ Lưỡng Nghi Hoàn và đặt nền móng vững chắc cho bí cảnh Côn Ngô Sơn sau này. Có thể nói, tập 184 là một phân đoạn chuyển giao vô cùng xuất sắc của mạch truyện Phàm Nhân Tu Tiên. Việc biên kịch lựa chọn kéo dài và nhấn mạnh tình tiết thung lũng thiên đài, thất thủ không hề làm loãng nhịp phim, mà ngược lại, đó là dụng ý nghệ thuật vô cùng khéo léo. Trận thảm bại biên cương phơi bày toàn bộ sự hủ bại, lòng người rệu rã và mâu thuẫn lợi ích bên trong Cửu Quốc Minh. Nó tạo nên thế đối lập hoàn hảo với sự nhẫn nhịn, âm thầm bày binh bố trận vì đại cục của Ngụy Vô Nhai tại Vô Biên Hải, cũng như quá trình tích lũy sức mạnh bền bỉ của Hàn Lập. Một bên là nguy cơ diệt vong của chiến tranh vĩ mô, một bên là hành trình đấu trí cá nhân vi mô đầy kịch tính giữa Hàn Lập và Lỗ Vệ Anh. Khi ngoại địch đã ép sát biên giới, điều đáng sợ nhất chưa bao giờ là đối thủ quá mạnh, mà là lòng người bên ta ngờ vực lẫn nhau. Thung lũng thiên đài, thất thủ đã gõ vang tiếng chuông cảnh tỉnh cho Thiên Nam. Đối diện với sự lôi kéo đầy toan tính của Lỗ Vệ Anh, Hàn Lão Ma sẽ đưa ra phương thức ứng phó kín kẽ, không một vết hở như thế nào để vừa đoạt được bảo vật Trụy Ma Cốc, vừa bảo toàn mạng sống. Câu trả lời sẽ được hé lộ trọn vẹn trong các diễn biến tiếp theo của tập phim. Nhớ ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để không bỏ lỡ các bạn nhé!